guys, welcome to English Grade 7, Session 2, Structures. In this session, we will review some structures that we usually see in the sentence transformation exercises. The first one, we will review comparatives. Second, we'll learn about some structures that we can use to ask prices. The third one, we will learn about how to make suggestions. And the last one, we will learn how to express agreement using to, so, either, and neither. First of all, let's review comparatives. Look at the example here. The bike cost $100. The car cost $50,000. So, if you need to combine the two sentences here, what will you do? Well, in this case, we will write, the bike is cheaper than the car. You can see that from the example here, we use comparative to compare the prices of a bike and a car. So, what is the form of comparatives? Okay, in comparatives, we use subject 1 plus be plus short adjective with er plus than plus subject 2. Here is a question for you. What are short adjectives? Well, a short adjective is an adjective that only has one syllable. For example, cheap, rich, fat. Or an adjective that has two syllables but ends in y, ow, er, et, or le. For example, happy, narrow, clever, quiet, gentle. Ok, tính từ ngắn là tính từ có một âm tiết, ví dụ như cheap, rich, fat. Hoặc là tính từ có hai âm tiết nhưng mà phải kết thúc bằng một trong các đuôi là y, ow, er, et và le. Ví dụ như là happy, narrow, clever, quiet và gentle. Now, if you need to rewrite the sentence, the bike is cheaper than the car, what will you do? Okay, first we will need to find an adjective that has opposite meaning to the adjective cheap. And that is expensive, right? So we will write, the car is more expensive than the bike. Well, you can see that the adjective expensive, it has three syllables, so we cannot use the structure for short adjective here, right? So we need to use the structure for long adjective. That is, subject 1 plus be plus more plus long adjective plus than plus subject 2. Rồi, ở đây á, thì khi mà mình muốn viết lại cái câu the bike is cheaper than the car thì đầu tiên là mình cần phải tìm một cái tính từ trái nghĩa lại với tính từ cheap và đó là tính từ expensive. Nhưng mà tính từ expensive nó có tới 3 âm tiết cho nên mình không thể dùng cái cấu trúc dành cho tính từ ngắn được mà bắt buộc mình phải dùng cấu trúc cho tính từ dài và cấu trúc cho tính từ dài thì nó sẽ là subject 1 cộng với be cộng với more cộng với tính từ dài cộng với than và cộng với subject 2. Okay? Okay, here is an example for you to practice. Boxing is more dangerous than jogging. I'd like you to rewrite this sentence. Have you done? Okay, so we will write jogging is safer than boxing, okay? And don't forget that the opposite adjective of dangerous is safe, but because safe is a short adjective and end in e, so we just need to add r, not er, okay? Để viết lại cái câu này thì mình sẽ dùng cái tính từ trái nghĩa của dangerous và đó là safe. Safe là tính từ ngắn cho nên mình sẽ dùng cấu trúc với tính từ ngắn ha. Và bạn đừng có quên là safe nó kết thúc bằng chữ e cho nên là mình sẽ không thêm er mà mình chỉ thêm r mà thôi. Okay? Now, another way you can rewrite this sentence is that jogging is less dangerous than boxing. You can use the word less plus adjective plus than to make comparatives. Một cách khác để viết lại cái câu boxing is more dangerous than jogging đó là mình sẽ viết jogging is
less dangerous than boxing. Jogging thì ít nguy hiểm hơn boxing ha. Và mình sẽ dùng cấu trúc là less cộng với tính từ cộng với than để làm cái so sánh ít hơn. Now, another example for you. Riding a bike is easy. Driving a car is not easy. How can you combine the two sentences here? Well, here is the answer. You can write, riding a bike is easier than driving a car. Or you can write, driving a car is more difficult than riding a bike. Ở đây thì các bạn chú ý ha, bởi vì cái tính từ easy nó có hai âm tiết và nó kết thúc bằng y dài, cho nên nó sẽ được coi như là tính từ ngắn. Mà tính từ ngắn á, thì mình sẽ thêm er. Nhưng mà các bạn nhớ là trước khi thêm er thì mình phải đổi y dài thành y ngắn trước nha. Now, let's move on with the second part of the video, asking prices. Now, let's imagine that you want to ask the price of the bike. How can you say? Okay, you can say, how much is the bike? Or, how much does the bike cost? Or, what is the price of the bike? You can see that from the three examples here, we can use three structure to ask the price of something. The first one, you can use how much plus be plus now. The second one, you can use how much plus do, does, or did plus now plus cost. And the last one, you can use what is or what was the price of plus now. Ở đây thì mình có thể sử dụng một trong ba cấu trúc. Thứ nhất là how much cộng với động từ to be cộng với danh từ. Cái động từ to be này sẽ tùy thuộc vào thì của câu và tùy thuộc vào cái danh từ phía sau là danh từ số ít hay là danh từ số nhiều, mà mình sẽ chọn một trong các động từ to be là is, are hay là was, were. Cấu trúc thứ hai mình có thể dùng đó là cấu trúc how much cộng với trợ động từ do, does hoặc là did cộng với danh từ cộng với động từ cost. Và cũng tùy thuộc vào cái thì và cái danh từ phía sau mà mình sẽ chọn cái trợ động từ do, does hoặc là did tương ứng. Cấu trúc cuối cùng mình có thể dùng đó là cấu trúc what is hoặc là what was the price of cộng với danh từ. And to answer the price, you can say, for example, it is $100. Or you can say, it cost $100. So, to answer the question about prices, you can use the structure they or it plus be plus the price, or you can use they or it plus the verb cost and then the price. Để trả lời cái giá tiền của một món đồ nào đó thì mình sẽ sử dụng chủ từ là they hoặc là it cộng với động từ to be cộng với giá tiền, hoặc là sử dụng chủ từ they hoặc là it cộng với động từ cost và cộng với giá tiền, và cũng tùy thuộc vào cái chủ từ và tùy thuộc vào cái thì của câu mà mình sẽ chia cái động từ to be và chia cái động từ cost này cho nó hợp lý ha. Now, let's do some practice. I have a t-shirt here and the price is $10. Now, can you ask and answer the price of this t-shirt? Have you done? Well, here is the answer. You can ask, how much is this t-shirt? Or how much does this t-shirt cost? Or you can ask, what is the price of this t-shirt? And to answer, you can say, it is $10 or it costs $10. Okay, another sentence for you to practice. Now, please rewrite these questions and answer it. How much were these pencils? Well, have you done? Okay, here is the key. Instead of saying how much were these pencils, you can say how much did this pencil cost or what was the price of these pencils. And to answer the question, you can say they were $20 or they costed $20. Remember that the sentence I give you is in past simple. So when you rewrite it, you have to use past simple too. Okay? So that's why here we use the auxiliary verb did and here we use the verb to be was. Để viết lại cái câu này thì các bạn lưu ý là ở đây mình có động từ to be là were, có nghĩa là câu này nó đang nằm trong thì quá khứ đơn. Thành ra khi mà các bạn viết lại thì các bạn cũng phải dùng thì quá khứ đơn ha. Cho nên ở đây trong câu này thì mình sẽ dùng trợ động từ là did và trong câu này mình sẽ dùng động từ to be là was. Và câu trả lời cũng vậy, nó cũng phải nằm trong thì quá khứ đơn. Cho nên mình sẽ nói là they were $20 và they costed $20. Okay?
Now let's move on with the third part of the video, making suggestions. Trong cái phần này thì mình sẽ học về những cái cấu trúc dùng để đưa ra lời đề nghị. Now imagine that you want to suggest riding to school. How can you say? Well, you can say, let's ride to school, or what about or how about riding to school, or why don't we ride to school, or why not ride to school, right? You can see that we have four common structures that can be used to make suggestions. The first one, we can use let's plus verb bear, or you can use what about or how about plus verb in, or you can use why don't we plus verb bear. And the last one, we can use why not plus verb bear. Ở đây thì mình có 4 cái cấu trúc thông dụng dùng để đưa ra những cái lời đề nghị ha. Cấu trúc thứ nhất là mình sẽ dùng let's cộng với động từ nguyên mẫu. Cấu trúc thứ hai mình có thể dùng what about hoặc how about và cộng với verb in. Thứ ba là mình có thể dùng cấu trúc why don't we cộng với động từ nguyên mẫu. Và cuối cùng là cấu trúc why not cộng với động từ nguyên mẫu. Now practice time. Well, I would like you to rewrite this sentence using the structures to make suggestions that we have learned. Okay? Let's do regular exercise to stay healthy. Okay, have you done? If you haven't done it yet, you can pause the video. If you have done, now here is the answer. To rewrite this sentence, you can write what about or how about doing regular exercise to stay healthy? Or why don't we do regular exercise to stay healthy? Or why not do regular exercise to stay healthy? Okay, remember that after what about and how about we use verb in, okay? And after why don't we and why not we use verb bear. In the last part of this video, we will learn how to express agreement with to, so, either and neither. Ở trong phần này thì mình sẽ ôn lại cái cách thể hiện sự đồng ý với những cái từ là to, so, either và neither. Now imagine that someone say to you, I like fish, and you agree with him. So, how can you say to express your agreement? Well, you can say, so do I, or I do too. Another example, someone say to you, I don't like onions, and you agree with her. So, how can you say? You can say, I don't either, or neither do I. So, from the two examples here, you can see that with affirmative sentence, we use so or to express your agreement. But with negative sentence, you have to use neither or either. Nhìn vào hai cái ví dụ ở trên đây thì mình có thể thấy là với những cái câu khẳng định á, thì mình sẽ phải dùng so hoặc là to để thể hiện cái sự đồng ý của mình. Còn đối với những cái câu phủ định thì mình sẽ phải dùng neither hoặc là either. Another important thing that you should bear in mind is that we use so and neither at the beginning of the sentence, but we use to and either at the end of the sentence. Một cái lưu ý nữa đó là mình sẽ dùng so và neither ở đầu câu ha. Còn với to và either thì mình sẽ phải dùng nó ở cuối câu. Now, let's do some practice. You should pause the video and fill in the blank with to, so, either and neither. Bây giờ mình sẽ làm luyện tập một xíu nha. Các bạn sẽ ngừng cái video này lại và điền vào những cái chỗ trống với lại to, so, either hoặc là neither nha. Okay, number one, I ride to school. You can see that this one is an affirmative sentence, right? And the blank that we need to fill in is at the beginning of the sentence. So here, we need to use so. Các bạn có thể thấy ở cái câu đầu tiên, I ride to school, nó là một cái câu khẳng định. Và cái chỗ trống mà mình cần điền á, nó nằm ở đầu câu, at beginning of the sentence. Cho nên, cái chỗ này mình cần phải điền chữ so. Number two, I will write to you. It is an affirmative sentence too, right? But the blank that we need to fill in is at the end of the sentence. So we need to use to. Cái câu thứ hai, I will write to you, thì bạn có thể thấy đây là một cái câu khẳng định
Và cái chỗ trống mình cần điền á, thì nó lại nằm ở cuối câu, cho nên mình sẽ phải dùng chữ to. Number 3. Kim wasn't at home yesterday. Wasn't. It is a negative sentence and the blank that we need to fill in is at the end of the sentence, so we need to use either. Ở cái câu thứ ba này, Kim wasn't at home yesterday. Wasn't. Ok. Có not cho nên câu này là một câu phủ định. Và cái chỗ trống mà mình cần điền á, thì nó nằm ở cuối câu. Phủ định và nằm ở cuối câu thì mình sẽ phải điền chữ either. Number 4. We won't go out. This one is a negative sentence and the blank that we need to fill in is at the beginning of the sentence. So here we need to use neither. Câu số 4, we won't go out. Đây là một câu phủ định. Và cái chỗ trống mà mình cần điền á, thì nó lại nằm ở đầu câu, cho nên mình sẽ phải dùng neither. Well, we have learned when to use to, so, either, and neither, and now we'll learn about the form of each one. Well, after so or neither, we use the verb to be, or an auxiliary verb, or a modal verb, and then a subject. Sau so hoặc là sau neither thì mình sẽ phải dùng một động từ to be, ví dụ như am, is, are, was hoặc là were, hoặc là một cái trợ động từ, ví dụ như do, does, did, have, has, hoặc là một cái động từ khiếm khuyết, ví dụ như can, could, should, must, và cuối cùng là cái subject. Look at an example here. I live in Vietnam. What can you fill in the blank here? Well, you can see that because the verb live, it is in present simple, so we need to fill in the blank with an auxiliary verb of present simple. That is, do or does, right? But, you see, the subject here is I. So, the auxiliary verb of I in present simple is do. So, we write do. Ở trong cái câu này thì các bạn thấy động từ live là một động từ thường và đang ở trong thì hiện tại đơn. Cho nên mình sẽ cần phải điền một cái trợ động từ của thì hiện tại đơn, đó là do hoặc là does. Và bởi vì cái chủ từ ở đây là I, cho nên mình sẽ chọn trợ động từ là do. Okay? Now, here are more sentences for you to practice. Let's pause the video and fill in the blanks. Các bạn hãy ngừng video này một chút và làm những cái câu bên dưới để luyện tập ha. Okay, here is the key. Number 2. Amy traveled abroad last summer. You can see the verb traveled here, it is in past simple. So, we need to fill in the blank with the auxiliary verb did. Ở đây thì mình thấy động từ travel là một động từ thường và đang ở thì quá khứ đơn, cho nên mình cần phải dùng một cái trợ động từ của thì quá khứ đơn, đó là trợ động từ did. Number 3. My parents are busy. You can see here we have the verb to be are that is in present simple. So we need to fill in the blank with the verb to be too. And because the subject here is my parents, so we will fill in the blank with are. Trong câu số 3 thì mình có động từ to be là are ở thì hiện tại đơn, cho nên chỗ trống mình cần điền cũng phải là một động từ to be ở thì hiện tại đơn. Và bởi vì cái chủ ngữ ở đây là my parents, cho nên mình sẽ chọn động từ to be là are. Number 4. We can't swim. We can see that here we have the modal verb can, so after neither, you will use the modal verb can again. Trong câu này thì các bạn có thể thấy là mình có cái động từ khiếm khuyết là can, cho nên phía sau mình chỉ cần dùng lại can là xong ha. Next one is the form of to. Đối với to thì mình sẽ dùng cấu trúc như sau. Subject cộng với động từ to be, hoặc là trợ động từ, hoặc là động từ khiếm khuyết, và cuối cùng là to. Và các bạn đừng có quên cái dấu phẩy ở đây ha. Now, let's pause the video again and do some practice. Okay, have you done? Here is the key. Number 1, we were late for school yesterday. You can see that we have the verb to be were in past simple, so we need to fill in a blank with the verb to be in past simple too. But the subject here is I, so the verb to be of I in past simple, that is was. Ở trong câu này thì mình có động từ to be là were và nó đang ở thì quá khứ đơn, cho nên ở chỗ trống này thì mình cần phải điền một cái động từ to be ở thì quá khứ đơn luôn.
Nhưng mà bởi vì chủ ngữ trong câu này là I, cho nên động từ to be mình chọn sẽ là was. Number 2, I will study harder. You can see that we have the auxiliary verb will, so we can fill in the blank with the auxiliary verb will again. Ở đây thì mình có cái trợ động từ là will, cho nên là phía sau thì mình sẽ dùng lại cái trợ động từ will này ha. Number 3, she should stay at home. Here we have the modal verb should, so with the blank we just need to write should again. Ở đây thì bởi vì mình có cái modal verb là should, cho nên là ở chỗ trống này thì mình chỉ cần dùng lại cái modal verb should lần nữa là xong. Last one, the form of either. We will use subject plus be or auxiliary verb or modal verb plus not and then either. Với cấu trúc của either thì mình sẽ dùng subject cộng với động từ to be hoặc là trợ động từ hoặc là modal verb, và các bạn nhớ là phải có not ở phía sau nữa ha. Và cuối cùng là either. For example, number 1, Jack is not hungry. Here we have the verb to be is in present simple. So we need to fill in a blank with the verb to be in present simple too. But brothers, it is a plural subject, so we need to choose are and we add not. So we will write aren't. His brothers aren't either. Trong câu này thì các bạn thấy động từ to be is là đang ở thì hiện tại đơn, cho nên ở chỗ trống phía sau các bạn cũng phải dùng một động từ to be ở thì hiện tại đơn, đó là am, is hoặc là are. Nhưng mà chủ ngữ his brothers là chủ ngữ số nhiều, cho nên mình sẽ chọn động từ to be là are, và các bạn nhớ là phải thêm not vô, thành ra mình sẽ viết là his brothers aren't either. Number 2, my sister doesn't like fast food. You can see doesn't like. We have the verb like in present simple. So here we need to use the auxiliary verb or present simple. And because the subject is I, we need to use the auxiliary verb do and we add not to it. So we will write don't. Ở trong câu này các bạn thấy doesn't like, mình đang dùng thì hiện tại đơn với động từ thường like. Cho nên ở phía sau các bạn sẽ phải dùng một cái trợ động từ ở thì hiện tại đơn, đó là do hoặc là does. Nhưng mà bởi vì chủ ngữ trong câu này là I, cho nên mình sẽ dùng trợ động từ là do và mình thêm not vào, cho nên mình sẽ viết là I don't either. Number 3, I can't swim. You can see here we have the modal verb can, so we will fill in the blank with the modal verb can and we add not to it, so we have I can't either. Ở đây thì mình có động từ khiếm khuyết là can, cho nên ở cái chỗ trống này mình chỉ cần dùng lại can và mình thêm not vào là xong, cho nên mình sẽ viết là I can't either. Well, that is the end of our lesson today. For further information about our e-learning schedule, including our lessons, our tests, and exercises, you can access to the link on the screen. Well, thank you for your attention and see you in the next video. Goodbye!